Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một sản phẩm mà tôi vừa sở hữu được. Và đây là sản phẩm thuộc về dòng DX Sentai, và nó thuộc về Super Sentai Kaku Ranger, hay phiên bản Power Ranger Mighty Morphin Season 3 đó các bạn. Ở trong Season 3 Mighty Morphin thì nó là Falconzor, cỗ máy được điều khiển bởi White Ranger. Và trong Kaku Ranger Super Sentai nó là Tsubasamaru, một cái tên đọc nó cũng hơi bị khó phải không các bạn. Và đây là cái box của nó. Nói thật với các bạn rằng khi mà xem phim tôi thích xem phim Power Ranger hơn. Đó là cái sở thích của tôi thôi. Còn các bạn thấy cái nào hay thì các bạn thích, tôi không có đề cập đến nhiều. Còn khi mà chơi đồ chơi thì tôi thực sự thích các phiên bản Super Sentai hơn, tức là các phiên bản của Nhật đó các bạn. Chi tiết nó làm sẽ đẹp hơn, nó sẽ tỉ mỉ hơn, sơn đầy đủ hơn. Và bên cạnh đó là cái phần box của nó được thiết kế đẹp hơn rất là nhiều so với phiên bản toy của Power Ranger, tức là phiên bản Mỹ. Và mặt trước của chúng ta sẽ cho chúng ta thấy cái hình của Tsubasamaru, và bên cạnh đó nó có khả năng hợp thể với lại Muteki Shogun thành cái dạng như thế này là Super Muteki Shogun. Và mặt sau của chúng ta đây, nó có thể hợp thể với lại Kaku Shogun nữa, tuy nhiên nó không để hình ở đây các bạn ạ. Và ở đây nó sẽ để cái bản hướng dẫn cho chúng ta luôn. Ở trong đây nó sẽ không có tờ giấy hướng dẫn như mọi khi nha các bạn, mà tất cả mọi thứ là nó sẽ để ở đây hết. Toy của những năm 90 luôn luôn có đề can dán các bạn à, và mẫu này không ngoại lệ. Đây là hướng dẫn dán đề can nằm ở trên cái vỏ hộp luôn, chứ không còn là một tờ giấy rời ở bên trong nữa. Và hướng dẫn lắp ráp luôn. Và cái giá của nó khi xưa rất là rẻ các bạn à. Cái giá được bán vào năm 1994 là 3.980 Yên. Quá rẻ. Còn bây giờ tôi mua nó với cái giá 16.200 Yên, chưa ship vào và thuế vào, về tới đây là 4,2 triệu cho cái một sản phẩm này. Khá là mắc, khá là chua đó các bạn à. Không dông dài nữa, bây giờ tôi sẽ mở ra để xem bên trong có những gì nha. Mở ra chỗ này. Ủa kỳ vậy ta? Đây là cái con Legacy mà. Wow, ngộ vậy kìa. Tôi mua cái bản DX94 mà tại sao bây giờ lại là bản Legacy? Đây, bản Legacy này các bạn, nó sẽ có khớp cánh và các chi tiết dán đề can nó sẽ được sơn. Chết rồi, tôi bị dụ rồi, tôi bị lừa rồi, làm sao bây giờ? Các bạn à, thật ra thì đây là chỉ là tôi tròn các bạn thôi, chứ chẳng ai lừa, chẳng ai dụ tôi đâu. Tôi cố tình tôi bỏ nó vào đó. Và bây giờ tôi sẽ bắt đầu mở hộp lại từ đầu với cái phiên bản đúng hơn nha các bạn. Và bây giờ một lần nữa tôi sẽ khui hộp lại nha. Mở ra, và lần này thì chắc chắn không thể nào lẫn lộn vào đâu được. Đây, phiên bản DX94 của chúng ta. Và các bạn thấy không, cái phần lưng của nó được mạ xi màu vàng chrome, và trong veo nó có thể phản chiếu cái bóng hình của chúng ta vào. Các bạn thấy được dán đề can chứ không phải là sơn như cái chi tiết phiên bản của Legacy. Và đây là cái miếng đề can của nó vẫn còn sót lại, Bandai 1994 Made in Japan DX. Còn cái dòng chữ này chắc là cái tên của nó, Tsubasamaru rồi. Rồi, để vào. Và bây giờ ta sẽ lấy cái con gọi là con phanh con đi cho nó dễ. Phanh con lấy ra. Đây các bạn. Ở phiên bản của Power Ranger Mighty Morphin Season 3 thì nó có tên là Falconzor. Chúng ta không cần phải đắn đo suy nghĩ nữa, nó là chim ưng đó các bạn. Và giữa chim ưng và đại bàng thì tôi vẫn hay lẫn lộn rất là nhiều, thường xuyên lẫn lộn luôn các bạn à. Nó có tích hợp thêm cái hệ thống âm thanh ánh sáng. Phiên bản của Mỹ đó các bạn, phiên bản toy của Mỹ đó thì nó đã lược bỏ đi cái hệ thống âm thanh ánh sáng rồi. Do đó nó sẽ không có một cái nắp đựng pin như thế này ở bụng của nó, mà là nó liền mạch luôn. Còn cái phiên bản của chúng ta, phiên bản Sentai, nó có cái nắp pin. Và bây giờ tôi sẽ mở ra để các bạn xem nha. Mở ra, và đây là cái chỗ đựng pin của nó. 3 viên pin size mấy ta, size 3A. Rồi, tôi đã bỏ pin sẵn rồi. Và bây giờ đóng lại thôi. Cái hệ thống âm thanh ánh sáng của nó như thế nào tôi sẽ thể hiện cho các bạn xem nha. Đây là cái mặt lưng của nó. Cái nút này là nút công tắc, nhấn vào là nó sẽ sáng đèn lên. Và cái nút này là nút chuyển chế độ. Nó có 2 chế độ âm thanh các bạn à. Và đèn của nó sẽ là ở đây.
Theo tôi, cái mẫu này nó hay là do nó có tích hợp thêm hệ thống âm thanh ánh sáng vào. Do đó mà cái giá thành của phiên bản Sentai nó mắc hơn rất là nhiều so với cái giá thành của phiên bản Power Ranger. Phiên bản toy Power Ranger đó các bạn, cái con này hiện tại thì nó cũng rẻ thôi chứ không có mắc lắm. Còn cái phiên bản Sentai này giá quá chua các bạn à, 16.200 yên chưa ship. Và tôi sẽ cho các bạn xem cái hệ thống âm thanh ánh sáng của nó nha. Tôi sẽ xếp cánh nó lại ở cái tư thế đang bắn ở trong phim đi thì sẽ dễ thấy hơn. Xếp lại như thế này. Và bây giờ tôi sẽ nhấn cái nút. Hơi bị sáng quá, đèn cao áp hơi bị sáng quá cho nên cái đèn này nó không có rõ. Bây giờ tôi sẽ tắt đèn để các bạn xem cho rõ hơn nha. Và tôi sẽ chuyển qua cái chế độ âm thanh thứ hai. Âm thanh ngày xưa nghe nó không được đã các bạn ha. Đấy. Và các bạn biết không, ngày xưa đó tôi có một cái phiên bản hàng Trung Quốc nhái, và nó cũng có hệ thống âm thanh ánh sáng luôn, y chang như phiên bản Sentai nè, nhưng mà cái chi tiết này nọ của cái con đó thì là hàng Trung Quốc mà, cho nên chi tiết của nó sẽ không được đẹp. Và vào tầm khoảng 2011 tôi có mua về một con phiên bản Power Ranger của Bandai, và tôi đã lấy cái bộ đà lồng của Trung Quốc gắn vào cái phiên bản của Bandai. Phiên bản của Bandai mặc dù rằng nó không có hệ thống âm thanh ánh sáng, nhưng mà nó vẫn dùng chung cái khuôn của cái phiên bản Sentai, cho nên ở bên trong nó vẫn có những cái khe rãnh để mà chúng ta gắn cái bo mạch, cái đèn led này nọ của nó vào. Và cái phần của phiên bản Power, cái nắp bụng này nó làm liền lại thì tôi phải cắt nó ra và tôi lấy cái nắp bụng của phiên bản Trung Quốc thế vào. Và tôi đã có cái con chim này với cái phiên bản ở bên ngoài, cái vỏ là vỏ Bandai và cái ruột là ruột Trung Quốc, và nhấn lên thì nó vẫn lên đèn như thế này. Nó vẫn lên, nhưng do để lâu quá rồi, cái bộ Trung Quốc đó tôi có cũng được mười mấy 20 năm có, thời gian đã quá lâu rồi, hệ thống đèn của nó bị rã ra hết. Đồ của Trung Quốc mà các bạn, dây điện này nọ nó mục, nó rã, cái vi mạch này nọ nó rã ra hết và nó bị hư luôn rồi các bạn à. Và tới mãi ngày hôm nay đây tôi mới mua lại được cái mẫu sản phẩm này. Khi mà tôi mua được cái mẫu sản phẩm này, cái giá nó hơi cao thiệt, nhưng mà nhìn cái màu trắng của nó không một tì vết, và đề can này nọ của nó ở cái trạng thái cực kỳ tốt, cho nên mắc nhưng mà tôi cũng hài lòng lắm đối với cái mẫu sản phẩm này. Nếu như đã xem phim thì chắc hẳn các bạn đã biết rằng Tsubasamaru kết hợp với Muteki Shogun sẽ tạo ra Super Muteki Shogun, và nếu kết hợp với Kaku Daisogun sẽ tạo thành Super Kaku Daisogun. Bây giờ để thuận tiện cho cái quá trình quay clip, tôi sẽ cho nó kết hợp với Kaku Daisogun trước nha các bạn. Đây là nhân vật nam phụ thôi, tức là nó là một cái tay phụ ở trong Super Sentai Kaku Ranger. Tuy nhiên khi qua bên Power Ranger Mighty Morphin Season 3 thì nó được đôn lên thành nam chính, và nam chính ở bên Super Sentai Kaku Ranger lại bị đôn lại thành nam phụ, khá là trớ trêu. Và bây giờ tôi sẽ kết hợp Tsubasamaru với Muteki Shogun để tạo thành cái mẫu hợp thể Super Muteki Shogun. Và đây, nam chính của Super Sentai Kaku Ranger bỗng nhiên qua bên phiên bản Mỹ Power Ranger Mighty Morphin trở thành nam phụ. Quá đau lòng cho anh chàng. Và đây là cái mẫu hợp thể Super Kaku Daisogun được hợp thể bởi Tsubasamaru và Kaku Daisogun. Đối với tôi mà nói,
cái dạng hợp thể này nó khá là đơn giản chỉ là gắn cái phần Tsubasamaru vào với Kaku Daisugen mà thôi, và nó hoàn toàn là cái phần cánh, có cũng được, không có cũng không sao, cũng không có tăng lên cái vẻ ngầu của nó. Và đây là Super Muteki Shogun của chúng ta, và không biết các bạn như thế nào. Riêng cá nhân của tôi thì tôi thích cái dạng Super Muteki Shogun hơn là cái dạng Super Kaku Daisugen, vì cái dạng hợp thể Super Kaku Daisugen nó chỉ đơn giản là gắn phanh con vào thôi và phanh con trở thành cái phần cánh của nó. Còn ở hợp thể này, cái phần cánh của phanh con xếp vào tạo thành một cái dàn súng ở trước ngực của Muteki Shogun, và rất đẹp các bạn ạ. Cái cách xử lý rất là hay khi phần cánh chặt ngang vào cái phần thân và cái phần tay gắn vào. Mặc dù gắn thêm vào nhưng nó vẫn không có ảnh hưởng gì đến cái sự liền mạch của cái mẫu thiết kế. Đó, các bạn thấy không? Rất là hay và tôi thích cái sự lắp ráp như thế này. Do đó tôi thích cái dạng hợp thể này hơn là cái dạng hợp thể Super Kaku Daisugen. Và súng thì tất nhiên là sẽ bắn được. Để thấy rõ cái hiệu ứng đèn của nó, tôi sẽ tắt đèn nha, để chúng ta thấy rõ hơn. Một lần nữa ta sẽ đọc tiểu thuyết tắt đèn của Ngô Tức Tố. Tôi sẽ nhấn cái nút đằng sau lưng của Tsubasamaru. Các bạn thấy không? Nó rất là đẹp. Và cái bộ đèn và âm thanh này nó góp phần tạo nên cái giá trị của phiên bản DX94, phiên bản Sentai. Còn cái phiên bản DX95, phiên bản Power Ranger, nó đã lược bỏ đi cái hệ thống âm thanh ánh sáng rồi, cho nên cái giá trị của nó không bằng. Đến hiện tại thì nó vẫn rẻ chứ không mắc các bạn ạ. Còn cái phiên bản này giá lên rất là cao rồi, chua quá. Clip đến đây là kết thúc. Các bạn có ý kiến gì về mẫu sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn với mẫu sản phẩm này vào clip tiếp theo.